Xin chào anh em, vay vốn hiện nay đã rất quen thuộc với khách hàng cá nhân và doanh nghiệp. Nhờ có hình thức vay ngân hàng mà nhiều anh em đã có vốn để mua sắm tài sản và đầu tư kinh doanh. Vậy có bao nhiêu hình thức vay vốn ngân hàng? Lãi suất ngân hàng hiện nay là bao nhiêu? Hồ sơ chuẩn bị vay vốn ngân hàng cần những gì? Và những lưu ý cần thiết khi đi vay ngân hàng thì chúng ta cùng trao đổi trong video này nhé. Thứ nhất là xác định mục đích vay vốn ngân hàng. Trước khi đi vay ngân hàng thì anh em cần xác định rõ mục đích vay ngân hàng của mình là gì. Anh em cần vay ngân hàng để kinh doanh, vay ngân hàng để mua nhà đất, vay ngân hàng để mua xe ô tô hoặc vay ngân hàng để mua sắm tiêu dùng phục vụ cho nhu cầu cá nhân khác. Khi anh em hiểu rõ mục đích vay ngân hàng của mình là gì thì anh em mới có thể xác định được lãi suất ngân hàng, thời gian trả nợ và hồ sơ vay vốn ngân hàng cần những gì. Thứ hai, các hình thức anh em có thể vay vốn ngân hàng phổ biến hiện nay. Thông thường các tổ chức tín dụng cung cấp hai hình thức vay vốn ngân hàng phổ biến nhất, đó là vay thế chấp và vay tín chấp. Tùy theo từng hồ sơ vay vốn của anh em thì sẽ được ngân hàng tư vấn nên vay tín chấp hay vay thế chấp. Vậy vay thế chấp là gì? Vay tín chấp là gì? Ai có thể vay tín chấp và ai có thể vay thế chấp? Chúng ta cùng nhau đi tìm hiểu nhé. Vay thế chấp là vay vốn dựa trên tài sản của anh em đang sở hữu, tùy thuộc vào giá trị tài sản mà bạn đang nắm giữ, thường là những tài sản có giá trị lớn như là đất đai, nhà cửa, xe ô tô, và ngân hàng sẽ giữ giấy tờ gốc của những tài sản này và cho anh em vay một số tiền tương ứng với khả năng trả nợ mà anh em có thể trả nợ được. Tất nhiên là anh em có tài sản thế chấp và có khả năng trả nợ rõ ràng thì anh em sẽ được vay nhiều hơn và lãi suất sẽ thấp hơn nhiều so với vay tín chấp. Lãi suất vay thế chấp hiện nay của các ngân hàng dao động trong khoảng từ 7 đến 10% trên năm, nghĩa là anh em vay 100 triệu thì anh em chỉ phải trả cho ngân hàng khoảng 700.000 đồng trên một tháng. Còn lãi suất thực tế như thế nào thì anh em sẽ được ngân hàng tư vấn rõ hơn vào thời điểm vay vốn, tùy thuộc vào anh em thế chấp là bất động sản hay là xe ô tô. Thường thì nếu anh em thế chấp là xe ô tô sẽ có lãi suất cao hơn là thế chấp bằng bất động sản, với lý do là xe ô tô là động sản, anh em có thể mang đi đâu là tùy ý nên rủi ro cao thì ngân hàng sẽ cho anh em vay với lãi suất cao hơn. Số tiền cho vay hiện nay các ngân hàng thường cho anh em vay với hạn mức từ 70 đến 80% trên giá trị tài sản đảm bảo. Thời gian cho vay, nếu anh em thế chấp bất động sản thì sẽ được vay lên tới 35, nếu anh em thế chấp bằng xe ô tô thì sẽ được vay lên tới 15 tùy theo từng ngân hàng. Về mức phí và phạt khi vay vốn thế chấp như sau. Về mức phí làm hồ sơ vay vốn thế chấp tùy thuộc vào từng ngân hàng, tuy nhiên chênh lệch không đáng kể, bao gồm các loại phí như sau. Phí thẩm định tài sản thế chấp hay được gọi là phí định giá tài sản, dao động trong khoảng 0,12% đến 0,45% tùy theo giá trị của tài sản thế chấp. Thứ hai là phí công chứng tài sản đảm bảo sẽ do người đi vay trả trực tiếp tại các phòng công chứng do ngân hàng chỉ định. Phí đăng ký giao dịch đảm bảo khách hàng tự đóng cho phòng tài nguyên và môi trường tại Ủy ban Nhân dân cấp quận huyện. Cuối cùng là các loại phí thẩm định hồ sơ vay vốn khác do ngân hàng chỉ định nếu có. Mức phạt của ngân hàng được áp dụng khi anh em chậm trả nợ hoặc là kết thúc hợp đồng vay vốn sớm. Nếu anh em muốn trả nợ trước hạn thì anh em sẽ bị ngân hàng phạt với mức phí dao động từ 1 đến 5% dựa trên số tiền trả sớm. Còn nếu anh em trả nợ chậm, nghĩa là đến hạn thanh toán mà anh em không thanh toán thì sẽ bị ngân hàng phạt với mức phí rất là cao, lên tới 150% mức lãi suất trong hợp đồng. Nếu anh em mà đóng trễ từ 10 ngày trở lên thì anh em sẽ bị ngân hàng xếp vào nhóm nợ xấu trên hệ thống ngân hàng là CIC và anh em không thể tiếp tục vay vốn tại các ngân hàng khác được nữa, nên anh em hết sức lưu ý vấn đề này. Ngoài các loại phí và phạt ở trên, anh em còn phải chi trả thêm mức phí bảo hiểm. Đối với bất động sản thì có phí bảo hiểm cháy nổ tài sản, đối với xe ô tô thì có phí bảo hiểm thân vỏ xe ô tô. Tuy nhiên phí bảo hiểm này còn tùy thuộc vào từng ngân hàng. Thủ tục và hồ sơ vay vốn có tài sản đảm bảo hay được gọi là vay thế chấp, anh em cần chuẩn bị những hồ sơ như sau. Về hồ sơ pháp lý, anh em cung cấp chứng minh thư nhân dân hoặc căn cước công dân, sổ hộ khẩu hoặc sổ tạm trú, giấy chứng nhận độc thân hoặc giấy đăng ký kết hôn. Về chứng minh mục đích sử dụng vốn, bao gồm hợp đồng mua nhà đất hoặc hợp đồng đặt cọc mua nhà đất, hợp đồng mua xe ô tô và chứng từ tiêu dùng khác nếu có.
Thứ ba, chứng từ chứng minh về nguồn thu nhập. Anh em cần chuẩn bị hợp đồng lao động và bảng lương nếu anh em đi làm công, giấy phép kinh doanh và hóa đơn kinh doanh nếu anh em kinh doanh tự do, hợp đồng cho thuê tài sản và sổ đỏ đứng tên anh em nếu cho thuê nhà đất, và các loại giấy tờ khác có thể chứng minh thu nhập hợp pháp của anh em nếu có. Thứ tư, về tài sản đảm bảo. Anh em cần cung cấp giấy chứng nhận quyền tài sản thuộc sở hữu của anh em, ví dụ như sổ đỏ, sổ hồng, giấy đăng ký xe ô tô, vân vân và vân vân. Có thể nói đây là hình thức vay vốn ngân hàng thế chấp tài sản để mua nhà và xe ô tô đang được rất nhiều người lựa chọn hiện nay. Vậy còn vay tín chấp là gì? Nói một cách dễ hiểu thì vay không có tài sản để đảm bảo, vay dựa trên uy tín của cá nhân. Uy tín ở đây được xác định dựa trên lịch sử trả nợ đúng hạn CIC, sao kê thu nhập từ ngân hàng đối với anh em làm công, hóa đơn mua bán hàng hóa đối với anh em kinh doanh tự do. Vay tín chấp do không có tài sản đảm bảo mà chỉ xét duyệt hồ sơ dựa trên uy tín của khách hàng nên chỉ được vay một khoản tiền nhất định, khoảng từ 10 đến 15 lần thu nhập, tương đương với khoảng từ 10 đến 500 triệu đồng. Tuy nhiên số tiền vay thực tế còn phụ thuộc vào hồ sơ của anh em. Thời gian cho vay lên tới 5 năm tùy theo nhu cầu, tùy theo hồ sơ vay vốn của anh em. Lãi suất vay tín chấp cao hơn rất nhiều so với vay thế chấp. Lý do là anh em không đảm bảo bằng bất cứ tài sản gì. Nếu anh em không trả nợ được cho ngân hàng thì ngân hàng cũng không thể xử lý tài sản nào đảm bảo của anh em cả. Chính vì cho anh em vay rủi ro cao nên ngân hàng sẽ lấy lãi suất của anh em cao hơn. Hiện nay lãi suất cho vay tín chấp tại các ngân hàng dao động trong khoảng từ 15 đến 20% trên một năm. Về mức phí và phạt, đối với vay tín chấp anh em cũng cần chuẩn bị các loại phí như sau. Thứ nhất đó là phí thẩm định hồ sơ vay vốn. Thứ hai là phí trả tất toán sớm hay được gọi là phí trả nợ sớm. Thứ ba là phí phạt nếu trả nợ trễ, lãi suất phạt nếu trả nợ trễ. Về thủ tục và hồ sơ vay vốn tín chấp đơn giản hơn rất nhiều so với vay thế chấp có tài sản đảm bảo, bao gồm chứng minh thư nhân dân hoặc căn cước công dân, sổ hộ khẩu hoặc sổ tạm trú, hợp đồng lao động và bảng lương hoặc hóa đơn sử dụng điện nước nếu có. Hy vọng anh em đã có cái nhìn chung nhất về các hình thức vay vốn ngân hàng, thủ tục vay vốn và các lưu ý cần biết khi anh em đi vay vốn tại các ngân hàng. Nếu anh em nào đã có kinh nghiệm vay vốn hoặc đã từng tìm hiểu về vay ngân hàng, chúng ta hãy cùng nhau trao đổi ở dưới phần bình luận của video này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những clip lần sau.